Yeah, I never met someone like you. Oh, to your mama, she a blessing. There's nothing that I would undo. Whenever hits the snooze on you. Always tryna show you something new to you. Only wanna treat you right, never leave your side. Always on my mind, I memorize, fantasize everything about you. Yeah, yeah, yeah. Fall for you, sweetheart. Hello, xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của mình. Như mọi người thấy là tôi đã có một chiếc giao diện rất là mới. Hôm qua tôi vừa mới đi nhuộm tóc về mọi người, đi tẩy tóc đó. Thì cách đây 10 năm tôi nhuộm tóc một lần. Và tôi nghĩ là tôi sẽ không bao giờ tẩy tóc nữa cho đến 10 năm sau. Đấy là tới từ bây giờ đấy. Ok, và mùa đông sắp đến rồi. Ngoài một cái việc rất là cấp thiết, ví dụ như là tìm một anh đẹp trai cao to, ôm ấp vào cái khoảng thời gian mùa đông lạnh lẽo sắp tới, thì còn có một cái việc rất quan trọng nữa mọi người ạ. Đó chính là phải làm sao để cái lớp nền của mọi người luôn được căng mịn, đẹp đẽ nhất, không bị cakey, để còn có thể ú hòa với các anh được chứ, đúng không? Ok, không để mọi người chờ lâu nữa, chúng ta bắt đầu luôn nhé. Tôi sẽ vừa thực hiện make up bây giờ và vừa ghi những cái lưu ý đó lại cho mọi người. Những cái nào cần highlight thì tôi sẽ highlight ở cái phần này nha mọi người. Tôi phải kẹp cái tóc lên nữa. Lưu ý đầu tiên mà từ trước đến nay tôi luôn nói với mọi người, đấy chính là cái việc skincare trước khi make up. Đây là một cái không thể thiếu nha. Dù bạn có make 10 bước, 1 bước hay kể cả là không có make up thì mọi người vẫn cần phải skincare. Mọi người có thể dùng các bước ABCDZ đầy đủ các bước skincare, hoặc hãy ít nhất thực hiện 2 cái bước này cho tôi, đó chính là toner với cả serum. Bình thường thì toner mọi người có thể dùng rất là nhiều dạng xịt như những cái video trước tôi cũng chia sẻ với mọi người rồi này. Nhưng mà hôm nay thì tôi sẽ sử dụng cái dạng toner bình thường. Bởi vì hôm nay tôi không có quá vội vàng ấy, đi đâu ấy. Thế nên là tôi sẽ làm kỹ một chút. Đầu tiên ấy thì mình sẽ sử dụng toner như là một cái bước tẩy da chết ban đầu. Đấy, trong trường hợp mọi người không có dùng cái gì nhỉ, không có dùng retinol ấy mọi người. Cái sản phẩm toner tôi dùng ngày hôm nay thì nó có tên là Green Demamil Cicavic Toner, đến từ nhà Natural Republic nha mọi người. Nếu mà bạn nào hay xem tôi make up ấy thì chắc chắn là không còn xa lạ gì với cả cái brand này. Đây, lau đi này, một xíu đó, mọi người đã thấy là mặt tôi nó cũng khá là bẩn, mặc dù tôi đã rửa mặt sáng sớm nay rồi. Mọi người dùng toner mọi người có thể massage này. Đó. Nếu như mà mọi người da của mọi người quá khô ấy thì mọi người sẽ phải sử dụng cái lotion mask. Thì tôi hay sử dụng cái cách lotion mask này trước khi make up mỗi lần mà kiểu mình vội vàng quá ấy. Cái lotion mask ấy thì nó là một trong những cái cách đắp mask rất là lâu rồi. Từ ngày xưa hồi tôi mới dùng skincare là kiểu ở Nhật với ở Hàn nó rất là hot rồi. Chỉ cần dùng toner thấm đẫm những cái như thế này, thấm đẫm thật là ướt cái bông, sau đó thì tách nó ra và đắp lên những cái vùng da nó dễ bị khô ấy. Ví dụ như vùng này này, mình sẽ làm thêm một cái nữa để cho lên trên hai vùng này nhé. Bình thường ấy thì mình khuyên là nếu mà mọi người dùng cái lotion mask như thế này thì tốt nhất là hãy mua những cái loại bông tẩy trang mà nó là theo dải ấy, thì mọi người có thể đắp được cả phần mũi nữa. Các bạn ở bên Trung Quốc thì rất là hay dùng kiểu này luôn trước khi make up. Mọi người không đắp lotion mask quá lâu nhá, nó hơi khô một chút là mọi người nên tháo ra rồi, nếu không nó sẽ bị thấm ngược độ ẩm từ da trở lại bông nhé. Cái em lotion này mọi người thì mọi người có thể dùng được rất thoải mái, nhất là những bạn nào da dầu hay da mụn ấy. Tại vì cái thành phần của nó rất là an toàn, rất là lành tính. Có rau má này, có keo ong này, nó sẽ làm dịu da ngay lập tức ấy, và nó sẽ góp phần cải thiện cái bề mặt da. Ví dụ như là da bị sần sùi mà kiểu nó không căng mịn ấy mọi người. Nó còn thúc đẩy cái quá trình tái tạo collagen trên da nữa. Mà nó siêu to, nó to dã man ấy. Cái texture của nó thì nó sẽ hơi đặc hơn những cái toner. Đây, nó sẽ làm da của chúng mình căng luôn ấy. Còn những cái vùng rất dễ bị cakey, ví dụ như vùng này, vùng hai mũi này, mình mép với cả vùng này. Thế nên mọi người có thể tập trung dùng lotion mask ở những cái vùng đó. Ok, tầm 10 phút 10-15 phút là mọi người có thể bỏ ra được rồi. Mình đã bị một vài cái mụn nóng tại do mình uống whey ấy. Sau cái bước toner này thì tôi sẽ dùng serum cấp ẩm. Thì tôi cũng sẽ dùng cái serum cùng hãng, tức là cũng đến từ nhà Natural Republic luôn. Và sản phẩm này thì cũng có tên là Green Demamil Cica Serum. Nó cùng một bộ với nhau ấy mọi người. Thì nó sẽ có chung thành phần chính với nhau, đấy là rau má với cả keo ong. Và ngoài ra thì trong sản phẩm này còn có ceramide P. Vậy nên nó sẽ giúp cho cái việc cấp ẩm cho da được tốt hơn, làm dịu da và phục hồi, cũng như tăng cường cái hàng rào bảo vệ da. Với những cái sản phẩm như thế này, nó sẽ phù hợp nhất với những bạn nào mà da đang bị thiếu ẩm, da khô. Tại vì như mọi người thấy là có ceramide ấy,
thì nó sẽ phù hợp với những bạn nào da khô hơn là da dầu. Những bạn nào mà da nó hơi bị vấn đề về nhạy cảm ấy, da mình là da hỗn hợp thiên dầu, nhưng cái vùng này nó sẽ là vùng khô, thế nên mình sẽ bôi nhiều những cái vùng này. Texture của em này thì khá mỏng nhẹ và dễ thấm ấy, xịn một chút thoáng. Sau đó thì mọi người nhớ dành thời gian để tất cả những cái sản phẩm skincare nó được khô ở trên da nữa. Nếu mà nó ướt quá thì cái lớp nền của mọi người sẽ rất dễ trôi. Bây giờ thì tôi sẽ thực hiện những cái bước make up cơ bản của tôi hàng ngày thôi. Trước tôi cũng đã có một chiếc video về cái kem lót này rồi, thì tôi sẽ dùng một chút kem lót ở cái vùng chỗ này để nó fill cái lỗ chân lông của tôi. Tôi nghĩ là mọi người nên thử cái sản phẩm này nhá, bởi vì nó khá là tiện, vừa trang điểm vừa dưỡng da, vừa hiệu chỉnh màu da, và cái kiềm dầu cũng như dưỡng ẩm đều rất là tốt. Một điều cần lưu ý là không nên sử dụng những cái sản phẩm có silicone nha mọi người, kem lót ấy. Tại vì những cái sản phẩm có silicone nó sẽ rất dễ bị cách ki luôn á. Rồi đến cái bước này mà mọi người vẫn bị cách ki ấy, thì tôi nghĩ là các bác nên đổi lại cushion nhé. Bởi vì cushion đấy chắc chắn có vấn đề. Mọi người có thể mix cái serum với cả cái cushion ấy. Tuy nhiên cái đấy thì mọi người sẽ phải lựa chọn những cái sản phẩm mà cái serum nó mix được nha mọi người. Có nhiều loại serum mix không được, nó bị chảy cái nền nữa. Vì cái video này mình sẽ chỉ tập trung vào cái lớp nền, thế nên là mình sẽ không make up quá nhiều bước ấy, để giúp mọi người có một lớp nền xịn hơn. Đó, mọi người thấy không? Nền nó bóng ấy. Không kích kia luôn. Mặc dù tối hôm mình không dùng dưỡng nha. Có một cái vùng nữa hay cách kia vùng mắt ấy, thì mọi người hãy cố dưỡng mắt nhé. Thật ra cách khi nó là cái gì? Nó là khi mà cái lớp da của mọi người nó không đủ ẩm ấy, nó sẽ hút hết dầu và nước ở trong cái cushion hay cái kem nền mà mọi người sẽ đánh. Có một lưu ý nữa là về bông mút, thì bông mút của mọi người phải đủ ẩm nhá. Cái bông mút nó đang khô, nó sẽ hút hết toàn bộ chất lỏng ở trong cái kem nền của mọi người, nó chỉ để lại cái vết cặn thôi. Khô rất là nhanh ấy, thì nó sẽ để lại những cái vệt trên da rất là xấu. Thì mình thấy ấy, là mọi người hay bị những cái vết nhăn ở mắt ấy. Đây, những cái vết cặn ở mắt, những cái vết nếp gấp ở mắt. Thì mình nói thật là mọi người không cần quá chú ý đâu, bởi vì đấy là cái nếp gấp của da rồi. Mọi người cứ kệ nó. Đến bước phấn phủ thì mọi người chỉ dần dùng bông để blend ra, xong sau đó phủ phấn lên, nó khô lại thì nó sẽ không tạo cái vết đấy nữa. Mà đừng dùng cái phấn nào quá khô nhé, bởi vì phấn khô quá nó cũng sẽ tạo nếp nhăn, nếp hằn ấy. Thì hãy dùng những cái sản phẩm che khuyết điểm dạng cream như này. Thì kể cả mọi người có che vào cái vết mụn ấy thì nó cũng sẽ không bị cách ki. Những cái vết gần cái nốt mụn ấy thì nó rất dễ bị bong ra và cách ki, thế nên là mọi người hãy chú ý cái loại che khuyết điểm nữa. Sau khi đến cái giai đoạn này thì mọi người mới phát hiện ra là da mình bị cách ki thì phải làm như nào. Tức là mình đã đi được nửa đường rồi, nhưng mà giờ mình có vấn đề ở đoạn khởi điểm ấy. Thì bây giờ phải làm gì? Thì thôi vòng về vậy, chúng ta phải vòng về đường tắt nha. Bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn mọi người một cách mà mình hay áp dụng. Ví dụ như bây giờ là mình bị cái vùng mũi nha, cái vùng mũi với cả vùng mép này nhá, nó đang bị chóc ra. Cách tôi xử lý là tẩy nó đi thôi mọi người, easy mà. Nhưng mà tẩy như thế nào thì tôi sẽ cho mọi người biết. Và hôm nay thì tôi sẽ sử dụng một cái sản phẩm nước tẩy trang hit hot vãi chưởng mọi người. Sản phẩm này thì có tên là Good Skin AHA Empower Cleansing Water, và nó tới cũng từ nhãn hàng Natural Republic luôn, công nghệ micellar. Mà bây giờ mình sẽ tẩy trước cho mọi người coi nhá. Thì mọi người sẽ tẩy những cái vùng, mọi người xoay tròn này, cái vùng mà da bị cái kỳ không sao hết, mọi người cứ làm đi như chú hề vậy. Đây, mọi người chỉ cần xoay một phát là nó sẽ hết luôn rồi ấy. Sản phẩm này nó có công nghệ micellar, thế nên là nó sẽ vừa làm sạch này, nó vừa tẩy tế bào chết, bởi vì trong cái này thì có AHA nhá. Tẩy trang và tẩy da chết ra thì cái này nó sẽ lấy hết những cái bụi bẩn này, những cái dầu thừa cặn ở trên khuôn mặt, thì nó sẽ góp phần giúp cho cái lớp nền của mọi người nó hiệu quả hơn. Trong trường hợp mà mọi người tẩy trang bình thường ấy thì nó cũng đã rất là sạch rồi đúng không? Cái này nó sẽ càng hợp trong những cái trường hợp mà bất khả kháng như vậy nữa. Thành phần AHA được chiết xuất từ cam chanh, thế nên là nó sẽ giúp tẩy nhẹ nhàng cái tế bào chết ở trên da. Nó sẽ xử lý ngay những cái vùng mà mọi người bị gợn hay là bị kích kỳ trên da luôn ấy. Và khi mà dùng hàng ngày, mọi người tẩy trang hàng ngày thì nó cũng sẽ giúp cho da được đều màu hơn, da được mịn hơn. Độ pH của cái sản phẩm này nó sẽ duy trì từ 5,5 cho đến 6,5, thế nên là sẽ rất là cân bằng cho da luôn. Đây, sau khi mọi người tẩy xong nhá, cái vùng như thế này thì mọi người sẽ dùng một cái bông khô, mọi người thấm đi một chút này. Và nhớ là không apply quá nhiều nhé, mọi người sẽ từ từ mọi người tan nó ra. Cái này nó sẽ chỉ áp dụng được trong trường hợp mà
chưa đánh phấn phủ thôi mọi người. Mà phấn phủ rồi thì rất là khó xử lý, thế nên là hãy chú ý ngay từ những cái bước đầu tiên nhé. Đây chỉ là một trong những cái bước gọi là xử lý nhanh thôi. Ví dụ như những cái vùng mép này thì mọi người cũng làm tương tự này. Mình sẽ đi phủ một chút phấn, đánh một chút khối này. Dạo này mình toàn dùng cái phối gạo kem thôi. Mọi người chọn đúng màu là nó sẽ rất là tự nhiên ấy. Mọi người nhớ là phải dùng tất cả những cái gạo ẩm trước, rồi sau đó mọi người mới dùng cái phấn phủ để phủ lên ấy. Tôi tẩy lông mày luôn rồi đấy mọi người. Bởi vì tôi mới tẩy tóc hôm qua, thế nên là tôi chưa có cái kẻ lông mày nó trùng màu ấy. Tôi sẽ kẻ một chút eyeliner nâu. Tối tôi sẽ đi ra quán cà phê ngồi làm việc mọi người ạ. Thế nên tôi make nhẹ nhàng thôi. Như mọi người thấy là tôi chưa phủ phấn, thế nên là mọi người sẽ thấy nếp gấp ở trên này. Tôi sẽ dùng cái phấn của Nhật mà hôm trước tôi cũng share với mọi người rồi á. Mọi người có thể thử trải nghiệm cái loại phấn này nhé, bởi vì nó khá là mịn và thành phần tự nhiên cũng như dưỡng ẩm da luôn, thế nên nó cũng sẽ đỡ bị cách kỳ hơn những cái loại khác. Mọi người mà phấn phủ, chọn phấn phủ dày quá ấy, mà không biết xử lý thì là rất dễ bị cách kỳ. Có một cái chú ý nữa này, cái lớp nền đấy là mọi người đừng dí cái này sát vào cái lớp nền của mọi người nhé. Nói chung là đừng để nó chạm vào lớp nền đã xong rồi thì là xong. Gần đây thì mấy cái make up look của mình rất là tối giản mọi người ạ. Mình sẽ dùng màu son P723 của Kaloki để nó lớp nền này. Và màu P747 để làm lớp bên trong. Ok. Thêm một chút má hồng đi. Cái má hồng này là má hồng của Dior mà đợt trước mà mình mang đi Đà Lạt rất là xinh. Nothing that I would undo. Will never hit the snooze on you. Always tryna show you something new to you. Only wanna treat you right, never leave your side. Always on my mind, I memorize, fantasize everything but you. Yeah, yeah, yeah. Fall for your sweet talk, girl. And your body got my eyes locked. Figure 8 curves and I've been drifting.